Anime là bất diệt, luôn có những bạn trẻ đam mê về anime và khao khát được tìm hiểu về nó. Dù còn khá nhiều bỡ ngỡ, nhưng tớ tin những kênh YouTube đầy tâm huyết thế này sẽ phát triển và có chỗ đứng nhất định trong cộng đồng YouTuber. Anh em đừng ngại ngần vào kênh Kobe Senpai để biết thêm nhiều thông tin bổ ích về thế giới anime nhé. Đặc biệt là fan của Học viện Siêu Anh Hùng, đừng bỏ qua giả thuyết hay ho này nhé. Xin cảm ơn. Xin chào 500 anh em, chào mừng anh em đã quay trở lại với Anime Wiki. Nox, cái tên từ khi xuất hiện đã là một bí ẩn cực lớn trong Black Clover cả về nguồn gốc, sức mạnh và mục đích. Và trong những chương gần đây mọi thứ đang dần được hé lộ. Cứ mỗi chap Tabata lại bật mí cho chúng ta một chút về Nox. Và trong 285 ác ma cuối cùng của anh ta đã xuất hiện, cũng theo đó ra mắt một trạng thái đồng hóa rất chi là ngầu loi. Và ngày hôm nay để hiểu chi tiết về điều gì đã xảy ra với đoàn phó của Hắc Bộc Ngưu, anh em hãy cùng Anime Wiki khám phá 285 manga Black Clover để qua đó liên kết mọi dữ kiện lại với nhau thành một câu chuyện hoàn chỉnh về Nox, đoàn phó của Hắc Bộc Ngưu nhé anh em. Cũng giống như chương 284, manga Black Clover 285 khởi đầu bằng một đoạn hồi tưởng quá khứ của Nox. Trên bản RAW chúng ta thấy rằng mốc thời gian của đoạn hồi tưởng là vài giờ trước khi nhóm Noel đến Space. Nếu như vậy thì đây là một khoảng thời gian rất dài và Nox thực sự đủ sức để cầm chân hai ác ma cao cấp vài tiếng đồng hồ. Điều đó là phi thực tế. Và khi bản chính thức Black Clover ra lò, thời gian chính xác đã được đính chính. Theo đó đoạn hồi tưởng này diễn ra chỉ trước khi nhóm Noel đến Space vài phút trước mà thôi. Trong khung ảnh tiếp theo, căn phòng nơi tưởng chừng sẽ chôn xác Dante hiện ra. Khác với sự bình tĩnh thường ngày, Nox thực sự đang hoang mang. Những vết thương từ các đòn tấn công trước đó của Nama và Lilith bắt đầu chảy máu. Trên khuôn mặt của anh đã lấm tấm những giọt mồ hôi và sự mệt mỏi. Trước đó trong chương 280, chúng ta đã biết được mục đích hiện giờ của Nox là tiêu diệt Maurice và đóng cánh cổng Minh Phủ. Để làm được điều đó, đoàn phó quyết định sẽ cùng Plumede hy sinh thân mình lấp lỗ châu mai. Và ở đoạn hồi tưởng này chúng ta đã biết được bước đầu tiên trong kế hoạch đó chính là tách Dante ra khỏi Nama và Lilith. Đó là cách tốt nhất hiện giờ. Dù trước mắt chắc có vẻ yếu thế hơn Dante, nhưng vẫn còn một Fuegoleon đang trên đường đến chiến trường. Nếu chắc cùng Fue liên thủ, cơ hội chiến thắng không phải là không có. Thực sự đáng kinh ngạc phải không anh em? Một người lăng bạt vương quốc nhiều năm, luôn tỏ ra lạnh lùng bất cân, nhưng giờ thì đang chấp nhận hy sinh tính mạng vì công cuộc tiêu diệt ác ma. Điều đó cũng đủ cho chúng ta thấy sự căm thù tột độ của Nox dành cho ác ma đến thế nào rồi đúng không? Trong khoảnh khắc tiếp theo của chương truyện, chúng ta được chứng kiến niềm phấn khích của Nama và Lilith. Chúng đang vui đến mức cực kỳ muốn chơi đùa với Nox, nhưng lại không nỡ tận hưởng cảm giác đó quá nhanh. Theo kiểu nhìn một miếng bánh ngon chỉ muốn ngửi chứ không nỡ ăn vậy anh em ạ. Thế nhưng dù cố gắng kìm nén niềm sung sướng đến mức nào đi chăng nữa, thì ngay sau đó bản chất thần kinh lung linh của cặp đôi này đã nhanh chóng lộ diện. Tra tấn đi, tra đạp đi, tàn phá đi, tất cả điều đó là dành cho Nox. Ngoài ra trong chương này chúng ta nhận ra thêm một điều nữa, đó là Nama và Lilith thực chất chẳng coi Dante ra gì. Dù trên thực tế chính Hắc Tam đã đêm không dám ăn, ngày không dám ngủ, nỗ lực không ngừng nghỉ để lên kế hoạch triệu hồi Killer Frost và mở ra cánh cổng Minh Phủ. Nhưng giờ đây, những ác ma từ Killer Frost đang xem Dante như một món đồ chơi của Lucifer. Và nếu không phải như vậy thì bọn chúng đã mở lem luôn thanh niên này rồi. Điều này cũng có nghĩa là trước mắt cặp đôi Nama Lilith cùng với Hắc Tam sẽ hoạt động độc lập nhau, không hợp tác cũng không oánh lộn mà chỉ tập trung tìm kiếm niềm khoái cảm của riêng chúng. Về phần Dante, vốn ấp ủ tư tưởng ác ma mới thực sự là con người, nên hắn từ lâu đã muốn mang thật nhiều ác ma đến nhân giới. Giờ đây khi chứng kiến giấc mơ đang dần trở thành hiện thực, hắn khoái chí cười như vừa được chơi đô. Trong khoảnh khắc đó thì Jack bất ngờ xuất hiện. Lần đầu tiên chúng ta thấy đoàn trưởng này thê thảm như vậy. Một cánh tay dường như đã bị gãy, không còn những con dao ma pháp chạy quanh người nữa. Khuôn mặt của Jack lộ rõ sự mệt mỏi, nhưng khẩu khí thì vẫn như xưa. Cơ mà ông này có bị ăn đòn như xương cũng không thay đổi cách nói chuyện đâu anh em ạ. Ở những chương trước, Jack đã dính một cú đẩy cực mạnh của Nama và Lilith, sau đó bị văng vào tường đến mức bức tường đó phải nứt ra. Chưa hết, khi đang còn nằm bẹp dí trên tường theo kiểu mời anh sơi, thì Jack đã bị Dante dùng trọng trường ma pháp kéo đến và đấm cho không trượt phát nào. Thế nhưng giờ đây đoàn trưởng này vẫn có thể tiếp tục trận chiến. Đó là một ý chí chiến đấu thực sự rất đáng ngưỡng mộ. Có thể đối với nhiều anh em thì tình trạng thê thảm này của Jack là rất thất vọng. Kiểu lấy số mã gì mà solo với 100% sức mạnh ác ma. Thế nhưng hãy nghĩ đến việc Jack vẫn có thể đứng lên sau pha liên hoàn đấm của Dante. Đó thực sự đã là một kỳ tích rồi. Trong trận chiến ở biên giới Space với 60% sức mạnh ác ma, Dante đã đấm Asta. Thanh niên có thể chất nằm trong top 3 của vương quốc phải bất tỉnh nhân sự. Và đương nhiên những đòn tấn công của Dante phiên bản 100% sức mạnh sẽ khủng hơn thời điểm đó gấp nhiều lần. Cho dù Jack đã cường hóa cơ thể bằng ma thuật,
Nhưng chúng ta có thể thấy khi Dante tung đòn, đoàn trưởng này đã không thể phản ứng được gì, đến mức những con dao ma pháp phải vỡ thành từng mảnh. Tất cả những điều đó nói lên rằng sức bền và khả năng chống chịu của Jack thực sự rất đáng kinh ngạc, và nó dẻo dai hơn Asta rất nhiều. Vâng, chỉ dựa vào một chi tiết nhỏ như vậy thì nếu bỏ qua mốt đồng hóa, chúng ta sẽ có một cái nhìn cụ thể hơn về khoảng cách thực lực của Asta so với cấp độ đoàn trưởng, phải không nào? Quay trở lại chương truyện, chứng kiến nghị lực phi thường của Jack, Nurse cũng chỉ ngậm ngùi nói rằng kèo này khó cho chú rồi, cơ mà anh trông cậy vào chú hết đấy. Ngay khoảnh khắc này, ác ma thứ tư, chú gà trống của Nurse xuất hiện. Nó tên là Wagner. Trước khi chui đầu ra khỏi tổ, Wagner đã được Nurse cho một nhiệm vụ bí mật. Đó rất có thể chính là bước ngoặt của kế hoạch lần này. Rất tò mò muốn biết đoàn phó này đã chuẩn bị những gì phải không anh em? Ngay sau khi xác nhận được quá trình chuẩn bị đã hoàn tất, Nurse bắt đầu kích hoạt mod đồng hóa thứ tư của mình. Đó là trạng thái Galus, một tạo hình hết sức ngầu lòi với đôi cánh. Bàn tay thì được biến đổi như những chiếc chân gà. Quan sát tổng quát thì Galus trông rất giống một công tước quạ chứ không phải gà nữa anh em ạ. Vậy là sức mạnh tổng thể 4 ác ma của Nurse đã được tiết lộ hoàn toàn. Đầu tiên là Gimodelo với mod đồng hóa có tên là Canis, mang đến khả năng tạo ra một nhóm phân thân sở hữu kỳ giống với Nurse và chỉ biến mất khi người dùng bị hạ gục. Tiếp theo là Solatos với mod Echios, tăng cường khả năng phòng thủ của Nurse lên gấp nhiều lần, có thể kháng lại được cả trọng trường ma pháp và cường hóa sức tấn công vật lý cho Nurse, khiến anh ta có thể đấm nhau song phẳng với Dante 80% sức mạnh hắc ám. Ác ma tiếp theo của Nurse là Plumede với mod Felix. Trong trạng thái này, Nurse trông giống một ninja với khả năng phản xạ, né tránh và tốc độ di chuyển được tăng cường mạnh mẽ. Và cuối cùng chính là chú gà trống Wagner với mod Gallius, mang đến cho Nurse khả năng làm tê liệt đối thủ trong giây lát bằng một tiếng gáy. Nó mạnh đến mức có thể tác động lên cả ác ma cao cấp. Vâng, những khả năng rất toàn diện trong cả tấn công, phòng thủ lẫn chạy trốn. Thế nhưng chừng đó vẫn chưa đủ để Nurse thắng trong nước đi lần này. Sau khi dùng Gallius gáy vang chơi, đoàn phó đã dùng bóng ma pháp của mình để di chuyển Nama và Lilith đến một căn phòng khác. Combo đó khiến Nurse nhanh chóng trở nên mệt mỏi với những giọt mồ hôi trên khuôn mặt. Tuy nhiên giờ đây không phải là giây phút nghỉ ngơi. Bước đầu tiên trong kế hoạch là tách bộ đôi này ra khỏi Dante đã thành công. Tiếp theo Nurse ngay lập tức chuyển sang trạng thái đồng hóa với Plumede và kích hoạt Mana Zone bành trướng lĩnh vực, bao phủ hai tên ác ma bằng màn đêm u tối. Những bàn tay giống như bàn tay vô hình của Satella liên tục xuất hiện và bắt đầu tấn công dồn dập. Tuy nhiên đối thủ của Nurse không hề tầm thường. Nama và Lilith tự nhủ nhau rằng phải thật chậm rãi để tận hưởng giây phút sảng khoái này. Chúng phóng ra những sợi roi bằng băng và lửa, liên tục lao về phía Nurse. Ngay lúc này đoàn phó của chúng ta nhanh nhẹn né tránh tất cả và chuyển sang trạng thái đồng hóa Echios để tung ra những đòn tấn công cận chiến. Cú đá của Nurse đi xuyên qua người tên ác ma, nhưng thật trớ trêu khi cơ thể nó đã biến thành một ngọn lửa và không hề nhận chút sát thương nào. Trước đây khi Clover chiến đấu với Jackret, họ vẫn có thể gây tổn thương cho hắn nhưng không thể tiêu diệt tận gốc vì khả năng tái sinh vô tận. Thậm chí những pháp sư minh vực như Yami và Asta cũng đã phải đánh thẳng vào tim mới giết chết được Jackret. Thế nhưng Nama và Lilith ở một đẳng cấp hoàn toàn khác với Jackret, khi chúng gần như miễn nhiễm hoàn toàn với những đòn tấn công từ các pháp sư không phải minh vực. Kèo này Asta không đến sớm thì toang rồi anh em ạ. Quay trở lại diễn biến trận chiến, sau khi tung đòn tấn công kiểu như đấm vào không khí, Nurse nhanh chóng nhận ra vấn đề. Anh không thể gây tổn thương được lũ ác ma này, nhưng dẫu sao thì kế hoạch ban đầu không phải tiêu diệt, mà Nurse muốn cầm chân chúng lâu nhất có thể. Trong khung ảnh tiếp theo, một lần nữa chúng ta nhận ra nỗi căm thù ác ma sâu đậm của Nurse, đến mức anh đã nói rằng tiêu diệt chúng là lý do duy nhất mình còn tồn tại. Ngay lúc này một đoạn hồi tưởng về quá khứ của Nurse đã xuất hiện. Theo đó anh ta sinh ra trong gia tộc Frost, một gia tộc có tiếng ở Clover. Họ có một cặp anh em sinh đôi, người em tên là Morgan và người anh là Nurse. Cả hai sở hữu khuôn mặt giống nhau nhưng mái tóc và tính cách lại như hai thái cực đen trắng vậy. Nếu người em Morgan rất tốt bụng, từng cứu mạng nhiều người và rất được yêu mến, thì người anh Nurse lại thô lỗ cục căn và chỉ sử dụng ma pháp cho riêng mình. Cứ thế hàng ngày Morgan cống hiến hết mình cho đất nước, thì Nurse lại nhâm nhi điếu thuốc thong dong tự tại. Bên cạnh đó, trong đoạn hồi tưởng này, chúng ta được thấy hình ảnh của Yami phiên bản thời trẻ trâu chưa đu đòi hút thuốc. Yami năm nay đã 29 tuổi, gia nhập ma pháp kỵ sĩ năm 15 tuổi. Và khi lên 19, Yami đã chặt cây phá rừng để cứu Charlotte. Khi đó chúng ta đã thấy Miden hút thuốc rồi. Thế nên có thể đoán mốc thời gian của đoạn hồi tưởng này ít nhất là 10 năm về trước. Và cũng rất có thể thanh niên ngoại quốc đã học đòi hút thuốc từ Nurse cũng nên anh em ạ. Một đoạn hồi tưởng ngắn nhưng đủ giúp chúng ta hình dung được phần nào về quá khứ của Nurse. Anh ta đích thị là đoàn phó của Hắc Bộc Ngưu chứ không phải là phiên bản giả mạo. Và ở thời điểm gia nhập Hắc Bộc Ngưu, Nurse vẫn chưa thay đổi ngoại hình giống hiện nay. Chúng ta có thể thấy điều đó thông qua đoạn hồi tưởng của Yami ở chương 2. Người đứng ở ngoài cùng bên phải chính là Nurse. Ngoài ra ngay từ đầu đoàn phó này đã không thích Yami, và vì vốn dĩ là một kẻ ưa thích tự do nên đúng như những gì Nurse từng nói, anh ta chấp nhận làm đoàn phó Hắc Bộc Ngưu là để được thoải mái ngao du thiên hạ,
dưới cái mác một ma pháp kỵ sĩ. Cũng vì vậy nên chúng ta có thể hiểu theo trình tự thời gian một cách rõ ràng hơn. Đầu tiên, Yami và Morgan cùng hoạt động trong hưu sám đoàn và họ cũng từng rất thân thiết. Ở thời điểm đó, Nux vẫn thong dong tự tại và anh ta chưa thực hiện khế ước với ác ma nào. Bằng chứng là chiếc dây chuyền của Nux lúc đó chưa có những bộ phận tượng trưng cho khế ước như bây giờ. Một thời gian sau đó, Morgan chết, gia tộc của Nux bị tiêu diệt và dựa vào lòng căm thù sâu đậm của Nux với ác ma, chúng ta có thể suy đoán nguyên nhân khiến gia tộc Fox bị như vậy rất có thể cũng liên quan đến ác ma. Để báo thù cho gia đình, rất có thể Nux đã chấp nhận trở thành đoàn phó của Hắc Bộc Ngưu và nhận nhiệm vụ lên đường sang Space tìm hiểu ngọn ngành về ác ma. Cũng trong thời điểm này, rất có thể vì thương nhớ người em nên Nux đã thay đổi ngoại hình giống với Morgan, đồng thời tìm cách thực hiện khế ước với 4 ác ma như hiện nay. Và câu chuyện sau đó như thế nào thì em cũng biết rồi đấy. Trong chương sau, rất có thể chúng ta sẽ được chứng kiến sự trở lại của Nux cũng như xem xét tình hình bên phía Juno và Charlotte. Cùng với đó, đây là thời điểm thích hợp để Tabata cho Asta xuất hiện. Không phải bây giờ thì khi nào nữa anh em nhỉ? Hãy cùng nhau lót dép ngồi hóng nào. Và vừa rồi chúng ta đã cùng nhau tìm hiểu vài điều về sức mạnh cùng quá khứ của đàn phó Hắc Bộc Ngưu Nux. Hãy cùng nhau đàm đạo thêm trong những video về Black Clover sau này của Anime Wiki nhé. Còn bây giờ xin cảm ơn anh em đã lắng nghe. Xin chào và hẹn gặp lại anh em trong những video sau của Anime Wiki.